triệu năm trước, Australopithecus bắt đầu thích nghi với cuộc sống ngày càng nhiều trên mặt đất. Di chuyển theo nhóm giúp tăng khả năng quan sát và giảm rủi ro cho từng cá thể. Nguồn thức ăn của họ trở nên đa dạng hơn, bao gồm thực vật thấp, côn trùng và những gì có thể tìm thấy trên mặt đất. Alo. Trong bầy, Cái các loài trào tự nhiên vụ của Phúc Hà ấy, không rõ ràng. thì chị nhờ bên em làm việc với lại bên công an như nào rồi? Việc sử dụng địa hình giúp họ tiết kiệm năng lượng và tránh điều kiện khắc nghiệt. Bây giờ đó thì Phúc Hà bị bóp cổ như thế, bị cướp nó bóp cổ như thế thì bây giờ nó cũng chẳng biết trông cậy vào ai á, thì chị thuê bên em là luật sư, thì có gì thì em hỗ trợ đến bên công an cho chị với. Con bé nó cũng chẳng quen biết ai, nó cũng bị nó bóp cổ cũng nguy hiểm đấy, đau. Về chị cho đi khám nhưng mà may không sao, nó tím hết cổ, nó vào hai cái tay nó bầm, nó tím hết cổ, kiểu như kiểu tay bấm vào cổ ấy, nó bầm nó tím hết vào em ạ. Ủa chị Bích vừa về à? Có gì thì hỗ trợ cho chị với, chứ không bây giờ nếu hôm đấy mà không có dân người ta hùa ra thì chắc là bọn cướp nó bóp cổ con bé Phúc Hà chết chứ. Hoặc bảo là nó bảo cháu nghẹt, cháu không thở nổi nữa mà hai cái tay nó bấm vào hai bên cổ đau như thế chứ. Chị ơi, chị vừa đấy, nguy hiểm lắm. Thật đây. Mà con bé nó tốt bụng chứ, nó đi nó cứu người chứ, nó đang trên đường đi chợ về thì nó gặp mà đi thu hoạch hay là đi chợ đó, nó gặp mà ông này á, ông ấy bị cướp, thế là nó mới lao vào, nó giật lại túi tiền. Thế xong bọn kia nó mới điên quá, hay là nó bóp cổ con bé này để nó giật lại túi tiền ấy. Đó, có hai tên mà. Đấy. Thì chị thuê em luật sư hết bao nhiêu tiền chị gửi nhá, không có gì hỗ trợ dự án này cho chị với nhá. Cảnh giác vẫn không bao giờ dừng lại. Chị cảm ơn. Có gì chị liên lạc lại nhá. Chị nghe tin đã là chị vội vàng về ngay. Chị về chị vội vàng vào trong làng con bé, không thấy hai mẹ con đâu cả. Chị không biết là nó như thế nào, thì con bé khổ thân thế chứ nhỉ. Chị thôi vội vàng sang bên này hỏi cô xem tình hình mà cô có biết gì đến cháu không, thì chị mà bây giờ chỉ có mỗi cô Hà là biết thôi, chứ còn chả biết hỏi ai. Cũng may là người không sao chị ạ. Sợ em á, 2 hôm bé San nó ngủ với em, mà chị thì không ở nhà. Chị uống nước đi, em đun nước trà matcha cổ thụ của Hà Giang mình ấy, với lại cái lá sen đun lẫn, uống vậy cho nó tốt cho sức khỏe. Australopithecus không phải là con Chị uống đi. Dễ uống nhỉ, thơm, dễ uống. Uống nó ngon mà. Ngon nhỉ, cô chị có sưu tầm. Một chị sốt ruột ơi là sốt ruột, bảo không biết là như thế nào, khổ thân con bé thế, gặp hết chuyện nọ chuyện kia. Nó hiện lại cũng được như thế mà toàn là gặp những cái chuyện chớ chê như thế này. Chị sốt ruột quá rồi. Chị vào là đóng cửa à? Vào đóng cửa. Chắc là bé San thì đi học. Thế còn bé San được nghỉ hè rồi. Bé San được nghỉ hè rồi, thế là hình như bố mẹ nuôi đón đi vào trong bản ấy. Thế à? Vâng. Hôm qua Phúc Hà
lên làm việc với công an suốt mà gặp thì xong bố mẹ nuôi ra thì bảo mời các Phúc Hà vào nhưng mà Phúc Hà không đi được, là bố mẹ nuôi đó vào trước bảo đi chơi mấy hôm. Thế cô có biết tình hình của con bé nó công an nó phải biết là tình hình là cháu nó như thế nào? Chị cũng xúc ruột lắm cơ, công an nó vào cuộc kia chả biết là như thế nào. Đầu đuôi là như thế này, em kể chuyện cho chị nghe. Phúc Hà đi thu hoạch ở bên xã Linh Hồ ấy, chứ không phải xã mình. Thế là gặp mà cái ông này, ông ấy vừa mới bán đất, xong để ông ấy lấy tiền đi chữa bệnh tim. Ông ấy bị bệnh tim phải đặt cái gì stent cái gì đấy. Thế xong rồi là trên đường ông ấy đi viện thì ông là người dân tộc của mấy Phúc Hòa đó. Thế là trên đường đi viện thì ông ấy bị cướp. Chúng nó biết ông bán đất, ông ôm tiền để chữa bệnh. Đấy. Thế sau là nó cướp cái túi tiền của ông ấy. Thế là đúng lúc đấy Phúc Hà gặp chị ạ. May quá nhỉ. Thế là Phúc Hà cứu à? Phúc Hà gặp xong máy giật lại túi tiền. Nó thầy Phúc Hà kể với em, cháu giật lại túi tiền, xong bắt đầu nó quay ra, nó mới giật túi tiền không được, xong nó quay ra nó đấm đá cháu. Bảo cũng bị đau ấy, nó đấm đá. Xong cuối cùng đấm đá thôi thì Phúc Hà nó khỏe, nó bật lại, xong bắt đầu là nó một thằng nó ôm, xong là để nó ôm, nó giật túi tiền. Một thằng nó ghi xuống, nó bóp cổ. Vì con này nằm xuống nó bóp cổ chị ạ. Nó bóp kiểu nó bóp kiểu như này này. Thì là rồi hai cái tay nó bầm vào hai bên này này. Thế tím thì chặt tim hết rồi. Rớm máu ra cơ mà. Thế à? Vâng. Chứ đàn ông chúng nó bóp thì xong con này bảo đang không thở được, đang thế này thì dân nó ùa ra chị ạ. Ùa ra xong là bọn kia nó bỏ chạy đi. May mà tiền ông ấy vẫn còn chạy đi nhưng mà không được, dân nó bắt. Bắt xong bắt đầu nó quay ra nó đổ cho Phúc Hà là cướp tiền của ông. Xong rồi hai thằng nó cứu ông, nó lại lật lại như thế chứ chị. Tại vì nó không có ai làm chứng nhỉ? Vâng. Thế xong chết nhỉ? Xong là nó lật lại như thế mà bây giờ vẫn cứ đang nhùng nhằng kiểu như thế. Em phải bảo lãnh cho Phúc Hà về chứ chị. Phúc Hà cứ 1 đêm, 2 đêm, 1 ngày. Thì con bé là thế nào nhỉ? Con bé sang sang như ai trông? Em trông như em chăm chứ còn ai chăm nữa. Thì may có cô vào thì trời chăm. Em cũng không nhớ rằng bọn chị về cơ. Thế thì xong là cũng may của con bé nó ngoan chị ạ. Xong mà hôm đấy nó lại ốm nữa, xong nước mũi nó cứ chảy ra, xong nó kêu đau đầu, thì em cho uống thuốc, xong em bôi cao cho nó, xong đỡ ho, nó đét trẻ nó cả. Đấy, xong cái bọn cướp kia nó cũng ghê gớm chị ạ. thế là nó lật lại nhỉ? Nó lật lại, nó bảo cho cái nó bảo Phúc Hà cướp. Thì xong Phúc Hà mới bị giữ. Sau khi mà ông kia tỉnh lại, ông ngất mà. Sau ông tỉnh lại thì công an đến lấy lời khai là Phúc Hà là người cứu. Đó. May là ông tỉnh. Vâng. May ông tỉnh. Nhưng mà bây giờ là em phải đòi quyền nợ cho Phúc Hà nhà mình. Bây giờ nó bóp cổ con bé, nó đấm đá con bé đau như thế thì bên đấy nó phải bồi thường chứ. Gia đình bên đó phải bồi thường chứ. Đúng rồi. Còn bọn này thì bị nhốt hết rồi. Nhốt là bắt chứ. Chia trên 3 triệu là bị truy tố rồi, nhưng mà nhiều tiền mà chị. Tiền của ông với cả mấy chục triệu mà, ít tiền đâu. Xong Phúc Hà gọi em bảo là cô đi với cháu ra công an cùng. Thì hôm qua thì hai cô cháu đi. Vậy em đưa Phúc Hà ra công an. Thì xong mà làm việc bên công an là xong hết rồi. Và bây giờ em về em tìm luật sư, em thuê luật sư để đòi lại công bằng cho Phúc Hà. Nó đánh tím hết người vào mà chị.
tím hai bên cổ này, tím đã đành nhưng mà trong người nó vạch cho em xem, nó trầm nó đã, cái này kinh lắm. Quá may chị mình sang cô hỏi để tận tường xem là câu chuyện như thế nào. Có là chị cũng gọi điện đến nó, chỉ nói qua nó là như thế thôi, cho nên là chị cũng chẳng hiểu được với câu chuyện như thế nào cả. Thế sang cô kể như thế này tận tình rồi lúc như thế này chị mới thấy quá nguy hiểm, mà khổ cho con bé quá, còn con bé sang sang may là cô còn chăm sóc. Thế mà cô cũng gọi điện cho chị về sớm. Con bé thường con bé Phúc Hạ này quá cô ạ. Con bé nó ngoan, nó hiền lành, nó chịu khó chịu thương, mà số nó lại cứ đời sau lại vất vả, lại bất hạnh thế chứ nhỉ. Gặp hết chuyện nọ đến chuyện kia, sống không được yên, khổ thế chứ nhỉ. Thường con bé quá cơ, khổ thân nó. Mà cả nhân nó về cả gia đình là chị Vàng cũng để gửi cho hai đứa cho nó này, chồng cho nó chính danh phận để đưa các hai mẹ con nó ra ngoài này ở với chị. Không có ở như thế này chị cũng lo lắm, cơ hai mẹ con nó có ở trong đấy. Mưa bão sợ, bão to cái là chị sợ tấp cái lề cũng như hai mẹ con đi buồn biết đi ai. Chị cứ bảo nó ra đây ở chị đi. Chị vẫn cứ bảo cháu lâu rồi, bảo nhiều lần rồi, nhưng mà cháu nó không ra, tại vì nói đúng ra nó chưa danh chính ngôn thuận gì cả, cho nên là cháu nó ngại nó không ra. Khổ thế thì nhỉ. Bây giờ nó Phúc Hà nó phải giữ lòng tự trọng của nó chứ, tự dưng nó theo dai về đây ở Đấy chị thế thằng Nhân mà đáng nghe thằng Nhân nó ở nhà nó đưa về còn nghe được, đưa vợ đưa con nó về xong mà là cưới xin sau cũng được. Bây giờ thằng Nhân nó không ở nhà, tự dưng nó về nó ở với chị thì nó cũng phải giữ sĩ diện cho nó chứ. chị theo chị nghĩ là chắc là giờ cô thì cô xem thế nào tác động bộ kia vào chị ấy, bảo cháu nó động viên cho cháu nó ra ở ngoài này với chị. Cô xem là cô tác động cho mẹ con nhà nó, cho nó ra ở ngoài nhà chị, cho nó đưa con nó đi học cho nó gần, cho nó dễ dàng, xong rồi là mình chị đi làm cũng đỡ lo. Không có là chị lo lắm, hai mẹ con nó ở trong đấy. Ôi, em nói rồi nhưng mà Phúc Hà nó cũng khái tính lắm chị ạ, chị ăn quả quýt này. Nó cũng khái tính lắm, nó không nghe chị. Nó cứ bảo là bây giờ anh Nhân nhạt nhẽo với cháu rồi, xong rồi là anh thay lòng đổi dạ rồi cô ạ. Anh không như ngày trước nữa, anh cứ đi xa là anh lại như thế. Nên là chắc nó cũng ý là con ra, còn em cũng nói nhiều rồi. Mà thằng Nhân nhà chị nó cũng ít điện thoại về. Nó ít gọi cho chị à? Nó cũng ít gọi, độ này nó cũng ít gọi chị. Mà lắm lúc chị gọi không biết được, không hiểu như làm sao. Ở nhà thì là rõ ngoan, giờ ra xã hội, xa bố xa mẹ, giờ chị chỉ sợ là xã hội nó đưa đẩy ấy. Em nghĩ khéo nó Nhân nó có người khác rồi chị ạ. Thế cô Hà nó gọi điện, nó nói chuyện với chị là Nhân ít gọi điện về, có vẻ kiểu nhạt nhẽo ấy. Chị cũng lo lắm. Chị gọi điện chị quát, chị chửi Chị nó cũng chậm. quát rồi, chị cũng chửi rồi, chị nói rồi, cái gì nên nói chị nói hết rồi. Thế bây giờ mình cũng trực tiếp ở đấy. Thế bây giờ theo cô bảo thế nào làm thế nào được? Mưa rồi đó. Cháu đêm đến mưa đấy nhỉ chị. Chị uống nước đi, ăn quả uống nước đi. Không ai uống được 2 lít Không ai này. uống được, đúng không? Chị còn không đến 1 lít. Em cũng được 1 lít. Uống nước ăn quả quýt ngọt, ngon. Bên trong sự nhờ cô thuê luật sư để cô hộ cháu đấy, để đòi công bằng cho cháu. Có thiệt thòi cho nó quá, không phải là tất cả là vì tiền đâu đây, nhưng mà là nghĩ là làm thế nào để làm cái gương cho lần sau cho chúng nó cũng phải biết là
Phúc Hà nó cũng có bề thế, nó có người nọ người kia làm nọ kia để còn ấy chứ còn không để thế này là lần sau một này nó lại cứ tái phạm như thế này, có người chống lưng. Đấy, cô cứ thuê luật sư hết bao nhiêu tiền thì chị sẽ gửi cô. Tiền nong thì em no được, em cũng hỗ trợ được, em no được. Nhưng vấn đề là em bực mấy cái bọn này, em bực em phải làm cho ra ngô ra khoai, chứ còn như Phúc Hà thì nó ở một mình, nó vạch người ra cho em xem á, còn tính tái hết người vào chị ạ. Dạ may quá là nhân viên đến chúng không có là chị cũng lo mẹ con cháu nó khắp ở trong đấy đấy, chị cũng lo. Mình phải làm gương. Để em gọi cho Phúc Hà xem là nó đi đâu, mà hôm nay chị vào không được, chị không gọi được cho nó à? Không gọi được cho nó. Chị không gọi được thì cho mẹ con nhà nó đâu, cho nên chị mới phải chạy sang cô để hỏi tình hình như thế nào. Đấy, nó còn là biết điều gì không thấy đấy chị vậy. Ai Mà chị biết ngay ai nó làm việc nó làm. em cứ tự thật nhé. Không phải tất cả. Chị học tiếng Trung toàn dùng AI. Cô giáo bảo các em bây giờ thông minh, các em bây giờ vào AI các em hỏi thì các em biết, còn từ nào mà không biết hãy hỏi cô, không có cái gì hỏi cô. Đá phải lửa đó. Vậy thì đồ đá Đập vào nhau cái lửa lên. Bây giờ là sướng nhất rồi nhờ. giờ cái gì không gian đa chiều 11 chiều chả sướng nào. Bây giờ công nghệ AI nó làm, bây giờ Trung Quốc nó còn giờ các nhà hàng toàn dùng người máy nước ngoài ấy. Bà điểm trở rơm, lấy rơm về làm gì nhé. Đi đâu về đấy không? Mẹ cũng ở đây à? Mẹ về bao giờ đấy? Mẹ về, mẹ về mẹ sang bên con đóng cửa gọi chả thấy được, thế mẹ chạy sang cô Hà hỏi xem tình hình của cháu từ hôm mà bị bọn cướp nó đánh hết xong là mình rơi xuống đường ấy, bây giờ nó cứ tận tìm đấy cô ạ. Lúc gọi được lúc không? Cô vừa gọi cũng không được mà. mẹ sang tận nơi thấy hai mẹ con ở nhà đây đóng cửa khóa cửa, mẹ gọi điện thoại không thấy được, thế mẹ sốt ruột mẹ phải sang cô Hà hỏi tình hình xem thế nào, con thế nào. Con đi thu hoạch mẹ, điện thoại không gọi được, con chẳng mang đi, con vứt ở nhà. Thế tình hình thế nào mẹ sốt ruột? Phúc Hà ngồi rót nước uống đi, bổ cam ăn đi. Mẹ sốt ruột ơi là sốt ruột, mẹ về mẹ phải chạy sang ngay. Con thì con không sao rồi mẹ. Thế sao bỏ cái cổ con mà đau lên tình hình thế nào, cổ chưa đỡ chưa? Vâng, bị nó bóp tím mấy hôm nay nó cũng đỡ rồi mẹ đây này. Có bóp thuốc gì không? Có bôi thuốc gì không? Có, cô Hà cho thuốc con bóp rồi, bây giờ nó vẫn hơi thâm thôi. Nó vẫn còn hơi nốt đấy cả. Vất vả quá đi. Mà con vẫn may như thế này cũng là may rồi đấy. Con không sao rồi mẹ. Mình làm người tốt thì người cũng may là có dân làm ở đấy, người ta cũng hỗ trợ con, cũng lên làm chứng cho con, nên là con cô Hà lên bảo lãnh cho con mới được về mẹ. Ngày mà có cô Hà, cô giang tay cô giúp đỡ.
cô đang thuê luật sư cho con để cho cái bọn kia cũng là làm một bài học cho bọn kia để cho nó rút kinh nghiệm, không có là nó cứ cậy nọ kia là nó bắt nạt như thế là không được. Nó liên quan đến cái nó bóp cổ con, nó đánh đấm trong người tím như thế này. Mẹ cũng thấy cô Hà kể thế. 2 thằng cướp đấy bị nhốt rồi, chắc là xử án đó. Cô đang thuê luật sư đó. Cô thuê luật sư để bảo vệ quyền lợi của Phúc Hà. Cô thuê luật sư của cháu luôn ạ? Mẹ Bích đang bảo mẹ Bích trả tiền thuê luật sư cho đó. Tiền đấy thì con đã từ trả được cô ạ. Sau này người ta phải bồi thường, gia đình người ta phải bồi thường cho mình chứ. Kia thế nào rồi Phúc Hà? Dạ. Ông cụ kia thế nào? Cháu đi thăm không? Ông cụ về rồi cô ạ. Về nhà rồi à? Vâng, về Sao nhà. lại không ấy à? Không đi viện tiếp à? Thấy bác ấy bảo là bác sĩ bảo là bố cũng 50 mà điều trị thuốc cũng 50%, nên là bác bảo là thôi bác cứ về nhà để điều trị thuốc ở nhà đã xem như thế nào. Bé San đâu hả con? Dạ, để San vào trong kia với bố mẹ nuôi rồi nè. Chán quá nhỉ, khi mẹ về San đi vào với mẹ nuôi. Bố mẹ nuôi bảo là lâu quá rồi không đón San vào chơi, nhớ San. Với lại nghỉ hè rồi là ra đón hả? Vâng. Mẹ cũng vừa bàn với lại nói chuyện với cô Hà là đang bảo động viên con để con ra ngoài con ở. Ở trong kia thì con làm ở trong kia thì vẫn chắc chắn mà, nên là mẹ cứ để con ở trong đấy đã. Sau rồi anh Nhân là con về ấy, thì lúc đấy con ra ở với mẹ sau. Thế rồi mẹ Nhân ra điện thoại cho con ta. Anh cũng gọi nhưng mà thưa ngày trước lâu lâu anh mới gọi nè. Thì mà nó lại ít điện thoại thế nhở? Chắc là công việc của anh ấy nhiều nên anh không có thời gian để gọi thì sao. Nó ít gọi cho mẹ đấy. Lúc mẹ gọi không được đâu. Nhân này có vấn đề rồi, chị Bích phải xem xét lại đi. Đấy, chị sợ nó ở nhà này nó rõ ngoan. Thế nhưng mà cháu nó ra xã hội ấy cô. Xã hội bây giờ chị chỉ sợ nó lại ra ngoài xã hội đưa đẩy ấy. Mắng thì chị cũng mắng rồi, nói rồi. Chẳng biết là anh ấy bận công việc nên là như nào, mà dạo này anh ấy ít liên lạc với con, cũng với cả cũng anh có gọi về thì cũng chỉ nói 1-2 câu thôi, cũng chả buồn nói chuyện với cả San. San được nghỉ hè thì bố mẹ nuôi lại ấy à? Bố mẹ nuôi lại đón đi à? Vâng, bố mẹ nuôi San bảo là lúc học thì đón đi chơi thì cũng chẳng được mấy ngày, bây giờ nghỉ hè rồi là đón đi chơi thời gian xong là cho về. Con với lớp công nữa. Chị biết về đêm không ạ? Chị đêm qua chị về đấy. Để đến nhà thì sáng nay bảo cái cháu nó chuyện với nọ kia thì chị chạy vào. Sốt ruột quá Chạy vào thì không thấy hai mẹ con nó đâu. Con vừa đi ra mà mẹ. Con vừa đi đưa chân San để bố mẹ nuôi San lên xe. Con xong là San với bố mẹ nuôi lên xe, con mới về qua cô Hà chơi tí. Đấy là mẹ vào chắc là lúc đấy là con đưa. Vâng. Lúc đấy chắc là con vừa đi khỏi xong á. Mẹ vào mẹ không thấy. À, thế là mới bắt xe ca ở bên đường à? Vâng, rồi bắt xe bên này xong. Con đưa chân bố mẹ nuôi San với San, còn bố mẹ nuôi San còn đưa đi vào chợ mua đồ nữa cơ mẹ. Nào là đồ chơi, vâng, mua quà cho thân San, đồ chơi váy vóc, ôi bố mẹ nuôi mua nhiều lắm. Bố mẹ nuôi San thương San mà Chiều. Thế chắc chị Bích vào thì Phúc Hà đi. Chắc Xong là ghé chợ 27. Chắc là ghé vào trong chợ 27 lên chị vào không gặp. đây là không gặp được. Lúc đấy vào xem là
là Phúc Hà đưa chân sang. Ngồi với bà thôi. Ngồi với bà thôi. Rồi xuống rồi. ra đây bác Ngồi với bà thôi. Nó muốn xuống để nó bò nó đi đấy. rồi nào bước bước Rồi khác nhỉ. 1 2 1 Đấy. Bước được 2-3 bước rồi đó. 2 1 1 2 Cái này là nó thích đi lắm đấy. Nó thích đi lắm đấy. Thích tập đi đấy. San có bố mẹ nuôi cũng thích nhỉ. và Lâu lắm rồi bố mẹ nuôi bị già rồi nhỉ. bố mẹ nuôi bảo Cả năm rồi đấy. và nhớ lắm nhưng mà xa quá. Xa quá. Cái này bây giờ nghỉ hè ấy. Cháu Với được nghỉ. Sang cũng học cả năm đón đi 1-2 buổi cũng không bỏ đường xa. Thế là bố mẹ nuôi San bảo thôi để San nghỉ hè đón luôn một thể đi chơi luôn một thể. Tiền đền cho bà Bà này đen lắm chị ạ. Nó cứ xúi sủi nó cứ hỏng hết cứ lợn cái kia. Đêm nằm thì đè vào cái điện thoại. Sáng dậy thì kể cái màn hình ra quán thì bảo là thay cái đấy màn hình đấy hết 6 triệu. Làm thế nào mà lại đè lên cả điện thoại vậy? Kiểu như kiểu mình xem điện thoại xong lúc Xong mình mình rơi quên. ngủ thì ngủ quên ấy. Nó kể cái màn hình. Chắc Kể là sập một cái màn hình luôn. Ra quán Nam hỏi thợ sửa nó bảo là bây giờ hỏng màn hình trong rồi phải thay 6 triệu. rồi. Thế để ngang với lại thế là cô có thay chưa? Có thay đâu. Mua hết nào cái điện thoại này nó mấy chục triệu một cái, thay cái màn hình nó đắt chị ạ. Đắt giờ. như 6 triệu như điện thoại của bác này mua được Cái hết. nào đen lắm chị ạ. Xong cái ô tô thì để sân cái kia. Xong là cái máy múc nó đi qua nó bắn hòn đá vào, xong mớ toan thì gương hỏng cũng thay hết 5-6 triệu một tiền đấy. Không bắt đền được đâu. Không bắt đền được à? Thì soi cam ra máy múc nó đi qua thì đá nó bắn vào thì mình phải chịu thôi chứ nào. Đấy dạo này nên là không to không Đâu to. nào bước nào nắm vào tay bác nào bước nào 1 2 3 1 2 3 Cầm tay chả thấy thật xanh đâu. Đấy, nó bước lên. 1 bước bé thôi chứ bước to đây bước to đây đúng rồi bước bé đây thôi 2 1 ơi rồi nhảy 1 2 1 Anh anh ảo ảnh. 1 2 ông vừa đi vừa nhún nhảy á vừa đi vừa nhún nhảy á ông lùi á ôi dồi ôi rồi bước lùi ôi bước lùi Bích ơi, à, ở trong Hồ Long ấy bây giờ đẹp lắm chị ạ. Ngay Hồ Long ngay ở đằng chị sau đi Hồ nhà Long. mình đây này. Mai mình mai mấy chị em mình đi dạo hồ đi chơi đi nhỉ? Đi Mấy ly chị về nhỉ? Đợt Về này chị em cũng cũng muốn, mệt mỏi nhiều việc quá, đi chơi tí cho nó Mấy chị em bà cháu đi chơi. hít thở không khí trong lành nhé. À thế chiều mai nhỉ? Chiều mai tầm 4 giờ đi kiểu cho nó mát. Lúc đấy thì mặt trời Ở đấy nó ngả nóng chiều hết rồi. nó mới mát, nó Chiều có là mai buổi đi sáng chơi. thì nắng lắm. Đẹp nhá. Mà ở trong đấy nhá, em đi họ đi bắt ốc nhiều lắm. Hôm qua kia đi từ thiện đi qua đấy họ bắt ốc ở đấy nhiều lắm. Nhiều ốc lắm ạ. Nhiều ốc. chắc cháu về đi hái hoa sen ông nội bảo là hoa sen của ông nội nên hái rồi ông hái trước rồi và Thế con đi về rồi à? vâng con đi về bây giờ con đi về Tối nay rồi ở lại với mẹ hai mẹ con mình nấu cơm ăn cơm. là để xem nhá con đi hái hoa sen về để xem là chiều con ra Thế chiều ra đấy. vâng Chiều mai nhá. con về mẹ Thế thì này. Thế thì về chiều rồi ra mẹ nấu cơm ăn. Cái này cô Hà cũng rủ là chiều mai đi vào nó chơi đấy. vâng Chiều mai về cô Hà rủ con chơi đi ở làm trong rẻ xem lắm ạ. về đã xong rồi chiều con ra mẹ Thế chiều ra mẹ nhá. vâng Đi hái hoa sen à? vâng Thế đi. cháu hái xong cháu cho cô đến bó
con trai chị bỏ Phúc Hà đi du học, xong cuối cùng là để Phúc Hà lang thang chửa đẻ một mình, xong là ốm đau bệnh tật. Thời gian đấy Phúc Hà bảo ốm đau bệnh tật chẳng nuôi được con, phải cho con đi. Đó là cho con đi, sau này em lại đưa về, em thương rồi em đi tìm em đón về đấy. Cô nhiều lắm, may rằng có cô còn giang tay níu giúp hai mẹ con nó, đưa hai mẹ con nó đoàn tụ được với nhau. Gia đình chị biết ơn cô lắm, cảm ơn cô nhiều. Ông nội bảo là ông hái hoa vẫn còn, bảo mình đi ra đầm sen của ông để hái ít hoa đi bán. Ông bảo mình là cái bên này thì có nhiều, ông chưa hái.
Nội á, vụ này lại được này. Bội thu hoa sen luôn rồi. Hôm nào mình chẳng đi thu hoạch gì thì mình cứ ra hộ ông hái. Rất là tuyệt vời luôn. Thơm thế đấy. Vừa là cứ ngủ luôn, ăn xong rồi sẽ ngủ. Nhất là cái tôm chiên ấy. Mất một chiếc tất ở đâu ấy.
Yêu không yêu, yêu không yêu. Cánh hoa tàn dưới chân nắng, sương rơi trên cánh lụa hồng, hay nước mắt em ngóng trông mong tình sẽ đến một lần, tim để tôi nhớ mong. Rồi, chị tắt này. Thôi cho mày đi nốt nhé. Nước đang ngủ, tôi mong chờ quên thương lòng có phải.
nhà ông còn nhiều lắm. Em đi anh chị ơi. 35.000 một bó ạ. Chị lấy nhập. 35.000 một bó ạ. Bó nào cũng được. Nam bảo con ăn nước rồi. Sáng 35.000 một bó. Đấy mà không bây giờ về chị cắm vào nước thoải mái luôn. Bạn tự chọn. Ngân hàng nông nghiệp ạ. Đây, Nguyễn Thị Hà đây. 70.000 hai đó. Về nhà đi, về nhà đi.
Nó dẹo chứ nó không sữa. Điện 10.000 không ăn kẹo đó này hả? Đi vào nhà đi, nhanh lên xe kìa vào. Hai đứa kia. Kẹo cũng gì đi vào nhanh khẩn trương. Đi. Cái gì nhỉ? Em đến khoảng tầm 10-15 phút nữa thì sẽ có điện. Bông 12 bông ạ. Cái này nở đó. Là không, con bán theo bó ạ. Mấy người ta lấy một bó đi. Đây để quay ra đây. Đấy mày bán được nhiều rồi, gì mới xấu. Đây này cái này cũ rồi. Đi nắng ấy bà. Con gì đi nắng ấy. Mà về bà tắm vào nước cái là nó lại tươi lại mà. Không, kiểu con gùi đi nắng nó trông nó vậy thôi. Bà mà cắm vào nước cái là nó lại hồi lại ngay. Bây giờ nắng này người còn khô nữa bà. Đây này Hiền lấy đi. Nhưng mà chị chỉ sợ nó héo thôi mà nó héo là héo thôi. Nó héo. Nó héo là héo thật. Nhưng mà có cái là đi đường thì nắng quá nó ấy thôi. Cái bó này là có gì? Đây này Hiền này, lấy bó này này, đây này. Hiền ơi, lần dưới này. Đâu, lấy quả nào anh ơi? Có tiền quả. Quả to 20.000. 20, 18, có loại 20, 18 lấy là nào này? Đây. Có 50 bé tí. Trời, chị cứ nghe em về tí, bây giờ không phải về mà bây giờ chị còn lúc chị tưới cho nó cái, còn tí nữa nó không tươi, 30.000.